Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngọt sùng, hè có tiêu đề là Mối tình lặng thầm đầy biến cố, tác giả Kiến Vi. Trong những đêm khuya vắng lặng, khi thành phố chìm vào giấc ngủ, Vệ Diên ngồi một mình trong quán cà phê nhỏ, ánh đèn từ tivi chiếu lên gương mặt trầm tư của anh. Trên màn hình, bạn trai của La Thanh Hiểu rạng rỡ chia sẻ về thành công của tiệm ma la tang gia đình họ. Trái tim Vệ Diên thắt lại khi nghĩ về quá khứ, về những cơ hội đã bị bỏ lỡ. Anh từng mơ về một tương lai cùng La Thanh Hiểu, nhưng cuộc đời đưa đẩy, khoảng cách giữa họ ngày càng xa. Bây giờ, chỉ còn lại sự tiếc nuối và câu hỏi lần quẩn trong đầu, nếu như mẹ cô không bán quán ma la tang, liệu cuộc đời anh có khác đi? Trong ánh đèn mờ nhạt, Vệ Diên nhận ra rằng, đôi khi chỉ một quyết định nhỏ trong quá khứ cũng đủ để thay đổi cả một cuộc đời. Chương 1, ánh trăng 10 năm. Nửa đêm, điện thoại tôi bất ngờ rung lên, một tin nhắn, không đầu không đuôi, hiện ra, tôi và Vệ Diên sắp kết hôn, hy vọng cô rời khỏi cuộc sống của anh ấy. Ban đầu, tôi nghĩ chắc hẳn là gửi nhầm, nhưng đọc kỹ lại, cái tên này có vẻ quen quen. Ngày ấy, hồi còn học cấp 3, tôi có một người bạn cùng lớp tên Vệ Diên. Chúng tôi ngồi cùng bàn, trong một học kỳ, cậu ấy là một nam sinh hiền lành, trầm tính, đối với các bạn nữ luôn cư xử lịch sự, nhã nhặn. Có lần vào mùa đông, tuyết rơi dày, thấy tôi mặc không đủ ấm, Vệ Diên đã đưa cho tôi mượn chiếc áo khoác của cậu ấy. Nhưng câu rời khỏi cuộc sống của anh ấy là sao chứ? Tôi và Vệ Diên chỉ là bạn bè bình thường, sau khi thi đại học, mỗi người một nơi. Chúng tôi dần xa cách, tính ra đã hơn 4-5 năm rồi, chúng tôi chưa gặp lại nhau. Những năm gần đây, thậm chí những tin nhắn chúc Tết xã giao cũng chẳng còn. Nhìn tin nhắn ấy, tôi lịch sự đáp lại, chị đừng lo, tôi và Vệ Diên không thân thiết gì đâu. Không ngờ, đối phương trả lại một dấu hỏi, sau đó gửi tiếp một tin nhắn mắng chửi, đồ đê tiện, dám trợn mắt nói dối phải không? Tôi có bằng chứng rõ ràng, rồi cô sẽ phải hối hận. Đối diện với loại người này, nói thêm một câu thôi, cũng là tốn thời gian. Tôi thở dài, kéo số điện thoại ấy vào danh sách chặn. Nhưng vì cẩn thận, sau khi chặn số, tôi vào trang cá nhân của cô ta xem thử. Tài khoản có tên là Aleto Star này chỉ toàn đăng những bài chia sẻ xổ số, không có thông tin hữu ích nào cả. Vậy rốt cuộc người này là ai? Tôi bắt đầu lục lọi trong danh bạ, tìm kiếm tên Vệ Diên. Lần cuối cùng, tôi liên lạc với cậu ấy là vào dịp giao thừa, cách đây 2 năm. Trên vòng bạn bè của Vệ Diên cũng không có bất kỳ trạng thái nào đề cập đến chuyện cá nhân. Tôi không có cách nào biết liệu cậu ấy đã có vợ sắp cưới hay chưa. Còn nếu tự nhiên nhắn tin, hỏi han trách móc, e rằng tôi lại trở thành người nhiều chuyện. Nghĩ một lúc, tôi quyết định gửi tin nhắn cho Đường Tuyết. Cô ấy là lớp trưởng thời cấp 3 của tôi. Cậu còn nhớ Vệ Diên không? Có phải anh ta sắp cưới không? Đường Tuyết tính tình phóng khoáng, thích giao tiếp và tin tức của cô ấy luôn nhạy bén. Đúng như tôi dự đoán, tin nhắn phản hồi nhanh chóng. À, đúng rồi, cậu ta vừa mới đính hôn hôm qua. Sao cậu biết? Cô ấy không quên gửi kèm một bức ảnh chụp lễ đính hôn của Vệ Diên. Trong bức ảnh, Vệ Diên không thay đổi nhiều so với ký ức của tôi, vẫn dáng người cao ráo, thư sinh. Bên cạnh cậu ấy là một cô gái xinh đẹp, yêu kiều, cô ấy tựa như chú chim nhỏ, nép vào người Vệ Diên, trông rất hạnh phúc. Đường Tuyết tiếp tục nhắn tin, cô vợ sắp cưới của cậu ta, tên là Đào Phồn Tinh. Nghe nói là do gia đình mai mối, cô ấy vừa gặp Vệ Diên đã thích, theo đuổi nửa năm trời, cuối cùng cũng bắt được cậu ấy. Cậu hỏi cái này làm gì? Hóa ra Vệ Diên thực sự có vợ sắp cưới. Chẳng lẽ cô ấy không phân biệt trắng đen nên mới nhắn tin mắng tôi? Đang suy nghĩ nên giải thích thế nào với Đường Tuyết, tôi lại nhận được một tin nhắn nữa. Rõ ràng Đào Phồn Tinh đã phát hiện bị tôi chặn và dùng số khác để liên lạc. La Thanh Hiểu, đừng cứng miệng nữa. Cô dám chen chân vào gia đình tôi thì sẽ nhận quả báo, làm kẻ đê tiện thì 4.000 lần. Tôi bắt đầu thấy phiền phức, người phụ nữ này điên rồi, gặp ai cũng đụng, ai cũng cắn. Ban đầu, tôi định giữ thể diện cho bạn học cũ, nhưng tình hình này có lẽ không cần thiết nữa. Tôi trả lời, có bệnh thì đi chữa, không có tiền thì đi vay, đừng giả làm vợ hiền nữa. Tôi không liên quan gì đến chồng cô hết. Sau đó, tiếp tục chặn số, nhưng Đào Phồn Tinh vẫn không buông tha. Lần này cô ấy lên tiếng trên Weibo, vừa đính hôn xong thì phát hiện chồng sắp cưới, từng yêu thầm một cô gái suốt 10 năm trời. Dù anh ấy đã giải thích là tình đơn phương, thậm chí cô kia cũng không biết. Nhưng tôi thật sự rất khó chịu, Bạch Nguyệt Quang mà mãi không có được.
liệu tôi có nên tiếp tục cuộc hôn nhân này không? Cô ta còn đính kèm 9 tấm ảnh và gắn thẻ tên tôi. Ảnh chụp màn hình QQ, trong thời đại mà QQ còn thịnh hành, những bài viết ở chế độ chỉ mình tôi bỗng nhiên được phơi bày. Hôm nay đổi chỗ, ngồi cùng bàn với La Thanh Hiểu, cô ấy có một lúm đồng tiền bên má trái. Rất dễ thương, đi cùng La Thanh Hiểu về, hàn huyên rất nhiều chuyện, điền nguyện vọng. Tốt nghiệp rồi, không còn được gặp cô ấy nữa, tôi hối hận vì không đăng ký nguyện vọng cùng trường đại học. Nghe tin La Thanh Hiểu đạt giải thưởng quốc gia, từng dòng trạng thái đều nhắc về tôi, mở miệng ra là tôi, ngậm miệng lại vẫn là tôi. Kiểm tra kỹ lại, tôi thực sự nhận ra, người viết những dòng ấy chính là Vệ Diên. Anh ta yêu thầm tôi suốt những năm tháng ấy, nhưng chưa bao giờ bày tỏ. Không chỉ tôi, mà tất cả những người bạn học khác cũng không hề nhận ra điều đó. Che giấu giỏi như vậy không phải đơn giản. Sự ngạc nhiên trong tôi thoáng qua rất nhanh, cảm xúc chính vẫn là không hiểu nổi. Rốt cuộc, tôi cũng hiểu tại sao Đào Phồn Tinh lại làm to chuyện đến vậy. Cô ấy chẳng phải phát hiện ra người sắp cưới của mình từng có một mối tình đơn phương sao? Tôi thật sự muốn túm tóc cô ta, nhẹ nhàng nói, yêu thầm và không có kết thúc thì làm sao phải bận tâm. Toàn bộ quá trình này có liên quan gì đến tôi đâu. Để giải quyết dứt điểm chuyện này, tôi liên lạc trực tiếp với Vệ Diên. Tình cảm thầm kín thời niên thiếu tuy đáng quý, nhưng dù sao thời gian cũng đã trôi qua, không cần che giấu nữa. Tôi gửi cho anh ta những tin nhắn và hình ảnh Weibo của Đào Phồn Tinh, rồi nhắn, vợ chưa cưới của anh đang làm phiền tôi. Ban đầu tôi nghĩ là hiểu lầm, nhưng hóa ra là do cô ấy phát hiện chuyện trước đây, anh từng thầm thích tôi. Vệ Diên lập tức gọi điện sang, giọng nói lo lắng của anh vang lên, La Thanh Hiểu. Thật sự xin lỗi, chuyện này tôi có cãi nhau với Phồn Tinh, nhưng không ngờ cô ấy lại đi tìm cô. Nghe giọng anh chân thành, tôi cảm thấy bất đắc dĩ, có chuyện gì thì hai người từ từ giải quyết với nhau. Đừng mang tôi vào cuộc, đây không phải là đang chuốc thêm phiền phức sao? Nếu bạn trai tôi biết chuyện này, tôi còn phải mất công giải thích nữa. Vệ Diên im lặng rất lâu, rồi thở dài, cô có bạn trai rồi à? Chúc mừng cô, chuyện này đúng là lỗi của Phồn Tinh, cô ấy bị chiều hư từ nhỏ, tính tình nóng này, không biết phân biệt nặng nhẹ. Tôi sẽ bảo cô ấy xin lỗi, có dịp tôi sẽ mời cô ăn cơm thay lời xin lỗi. Lời này nghe thật kỳ cục, chẳng lẽ cô ấy nóng tính thì tôi xứng đáng bị mắng chửi. Tôi đập phá mộ phần tổ tiên nhà cô ấy hả? Tuy nhiên, xét theo giọng điệu của Vệ Diên, tôi vẫn cố gắng kiềm chế cảm xúc của mình. Cơm thì khỏi, chỉ cần xin lỗi, càng sớm càng tốt là được. Tâm trạng tôi thật sự không tốt vì vụ rắc rối này. Mãi đến tối, khi video cô với Thịnh Chí Ninh, tôi vẫn chưa thể bình tĩnh lại. Thịnh Chí Ninh và tôi đã yêu nhau hơn 1 năm, anh luôn ân cần, dịu dàng và bao dung với tôi. Khi thấy sắc mặt tôi u ám, anh tưởng rằng tôi đang buồn vì anh đi công tác quá lâu, nên liền vội vàng dỗ dành, cuối năm anh sẽ thăng chức, khi đó sẽ không cần phải đi công tác nhiều nữa đâu, Hiểu Hiểu. Em ráng chịu thêm chút nữa nhé. Tôi tiện miệng đáp, anh cứ yên tâm làm việc, em đâu cản trở gì. Chỉ là gần đây có người mắng em, nên em không vui. Thịnh Chí Ninh ngay lập tức hỏi, đồng nghiệp lại chơi xấu em à? Gần đây, công ty tôi đang trong giai đoạn tái cơ cấu, thay đổi nhân sự liên tục, môi trường làm việc lúc nào cũng căng thẳng. Không có gì lạ khi anh nghĩ tôi bị đồng nghiệp làm khó dễ. Anh nhắc nhở, ai mắng em nhớ lưu lại chứng cứ. Sau này, nếu cần tính sổ, cũng có lợi hơn. Nghe có lý, tôi cũng không chắc Vệ Diên sẽ giải quyết vấn đề này như thế nào. Tôi mở Weibo lên lần nữa và lần này, tâm trạng rơi xuống tận đáy. Một Weibo có tích xanh vừa chia sẻ lại bài đăng của Đào Phồn Tinh, kèm theo một câu hỏi dành cho người hâm mộ, nếu bạn trai bạn có một Bạch Nguyệt Quang suốt 10 năm, bạn có còn muốn kết hôn với anh ấy không? Vấn đề này nhanh chóng gây ra cuộc tranh luận rất lớn. Chỉ trong chốc lát, bài đăng của Đào Phồn Tinh đã nhận được hơn 1.000 lượt like và hàng trăm bình luận. Phần lớn các ý kiến đều giống nhau, chia tay, quá khó chịu, cũng có một vài người lý trí hơn, phân tích ai mà chẳng có người trong mộng. Bạch Nguyệt Quang chỉ là một kỷ niệm, nếu chọn bạn, tức là anh ấy yêu bạn. Nhưng bình luận này nhanh chóng bị vô số người khác chửi bới. Anh ta đã bẩn rồi, đừng làm hỏng cô gái khác. Ngoặc kép chấm, tại sao không thẳng thắn ngay từ đầu? Chắc chắn là anh ta đang chột dạ. Điều đáng sợ nhất là Đào Phồn Tinh đã tag tôi trong bài viết và không ít người đã lần theo để lại những bình luận ác ý trên trang cá nhân của tôi. Đánh chết Bạch Nguyệt Quang, chỉ thế này mà cũng đáng để nhớ 10 năm à?
tặng tôi cũng chả thèm. Thật không hiểu nổi, chẳng biết trắng đen thế nào mà đã chỉ trích người khác, quá đáng thật sự. Tôi nén giận, ngay lập tức đặt tài khoản của mình về chế độ riêng tư. Sau đó, tôi chụp màn hình bài đăng của Đào Phồn Tinh, cả bài chia sẻ của Weibo Tích Xanh kia và những bình luận bên dưới Weibo của mình, rồi gửi hết cho Vệ Diên. Nhanh lên, đừng để tình hình leo thang thêm nữa, tôi nhắn. Tôi không muốn lãng phí thêm chút thời gian nào cho vấn đề này, nhưng đột nhiên, một nỗi lo sợ len lỏi trong tôi. Tôi có một đồng nghiệp là người theo đuổi ngôi sao, rất nhiệt tình. Trong những giờ nghỉ trưa, cô ấy thường kể cho tôi nghe những câu chuyện phiếm về giới giải trí. Có lần, cô ấy đã nhắc đến một từ mà tôi nhớ mãi, web pháp y điện tử. Theo cô ấy giải thích, động thái này có thể ngăn chặn một số tài khoản marketing G sau khi tung ra những lời mắng chửi. Y rồi lại nhanh chóng xóa bỏ tài khoản để tiêu hủy chứng cứ. Tôi nhìn chằm chằm vào những lượt chia sẻ và bình luận đang tăng lên chóng mặt. Sau khi cân nhắc, tôi quyết định nghiên cứu và so sánh một số nền tảng dịch vụ lưu trữ. Cả đêm, tôi đã chọn một dịch vụ phù hợp và lưu trữ lại tất cả những trang web liên quan. Nhìn vào thư mục chứa đầy những tài liệu này, tôi không khỏi tự giễu mình, không ngờ rằng chuyện tranh cãi giữa tôi và Đào Phồn Tinh lại có thể leo thang đến mức này. Dù gì thì tôi và Vệ Diên cũng trong sạch, hoàn toàn không có gì khuất tất. Đào Phồn Tinh chỉ là quá ghen tuông một chút, chắc không đến nỗi mất hết lý trí đâu nhỉ. Chương 2, sóng gió tạm lắng. Sáng hôm sau, Vệ Diên liên lạc với tôi, báo rằng mọi chuyện đã được giải quyết ổn thỏa. Anh ta kể lại chi tiết đầu đuôi. Sau khi đính hôn, Đào Phồn Tinh đã vô tình đăng nhập vào tài khoản QQ của anh, một tài khoản đã lâu không sử dụng. Khi cô ấy đọc được những bài đăng cũ về tôi, cô ấy nổi giận và tìm đến tôi để trút giận. Hai người họ đã nói chuyện với nhau suốt đêm và Vệ Diên đã mời mấy người bạn học cấp 3 đến làm chứng rằng giữa tôi và anh không hề có mối quan hệ mờ ám nào cả. Cuối cùng, họ cũng dỗ dành được Đào Phồn Tinh, Weibo cũng đã được xóa sạch. Vệ Diên cảm thấy rất áy náy vì đã liên lụy đến tôi, nên anh muốn mời tôi đi ăn để chính thức xin lỗi. Trước khi kết thúc, anh còn nói một câu, Phồn Tinh mang thai rồi, hôm qua mới biết, có thể do nội tiết tố thay đổi nên cảm xúc cô ấy không ổn định, mong cô thông cảm. Tôi nhìn chằm chằm vào ảnh đại diện của Vệ Diên mà cảm thấy thật nực cười. Cô ấy không mang thai con của tôi, tại sao tôi phải thông cảm? Chưa kể là phụ nữ mang thai thì có quyền mắng chửi người khác vô cớ sao? Tôi không vội trả lời tin nhắn của Vệ Diên mà phải xác nhận xem những gì anh ta nói có đúng sự thật hay không. Đúng thật, Đào Phồn Tinh đã xóa bài viết trên Weibo. Cả người có dấu tích xanh kia cũng đã chọn chủ đề khác để giao lưu với fan. Mọi thứ đều sạch sẽ, gọn gàng như thể chưa từng có chuyện gì xảy ra. Cứ như những việc tôi bị nghi ngờ, bị nhục mạ chỉ là một ảo giác thoáng qua. Đến lúc này, nếu tôi không chấp nhận lời xin lỗi của Vệ Diên thì có vẻ như tôi là người không thấu tình đạt lý. Nhưng chấp nhận rồi thì lại cảm thấy bực bội và không thoải mái trong lòng. Sáng hôm đó, tôi mang tâm trạng ủ ê đến công ty làm việc. Nhà dột còn gặp đêm mưa. Trong cuộc họp buổi sáng, sếp cố tình gây khó dễ cho tôi, sắp xếp tôi làm một dự án tại thành phố A. Dự án này đã kéo dài nhiều tháng, tiến độ rất chậm. Và nếu tôi nhận, có khả năng sẽ phải ở lại thành phố A trong suốt nửa năm tới. Vấn đề ăn ở cũng không dễ dàng gì, nhưng nếu từ chối, tôi lại vô tình tạo cớ cho người khác kiếm chuyện. Nghĩ đến tình hình tài chính của mình, tôi cắn răng chấp nhận dự án này. Một đồng nghiệp lén bênh vực tôi, lão già đó cố ý mà. Ai nịnh bợ thì được công việc béo bở, còn cô không a dua nịnh hót. Nên phải nhận khúc xương khó gặm, để tự biết khó mà lui. Nghe xong, tôi cười nhạt, lướt nhìn nhóm chat, bạn học cũ thành phố A, rồi nhếch môi đáp, tôi thử xem sao. Thành phố A không phải quê hương tôi, nhưng bố mẹ tôi từng sống ở đó vài năm khi họ kinh doanh nhỏ. Tôi vẫn còn chút mối quan hệ tại đây và ít nhất tôi còn có Vệ Diên. Vệ Diên nối nghiệp cha mẹ, tham gia thi công chức địa phương. Một số bài đăng trên vòng bạn bè của anh toàn là tin tức liên quan đến công việc. Có lẽ anh ta có thể chỉ cho tôi vài mẹo nhỏ trong dự án này. Sáng sớm, tôi còn đầy oán hận, nhưng giờ đây tôi bất lực phải thỏa hiệp với thực tế. Tôi cẩn thận chọn từng câu chữ để trả lời Vệ Diên, chỉ là hiểu lầm thôi, nói rõ được thì tốt rồi. Xin lỗi làm gì cho khách sáo, sắp tới tôi sẽ về thành phố A công tác, hay anh gọi thêm mấy người bạn cũ, chúng ta gặp nhau. Tôi cũng tiện chúc mừng vợ anh. Nhắn xong,
tôi quay lại hỏi chị đồng nghiệp vừa mới sinh, chị mới sinh xong, có thể cho tôi vài gợi ý, xem nên tặng gì cho người mới mang thai không? Sau đó, tôi thầm khinh bỉ bản thân khi đặt mua hàng theo tư vấn của chị ấy. La Thanh Hiểu, mày đúng là phụ nữ xấu xa, biết cách lợi dụng sự áy náy của người khác để phục vụ cho mục đích của mình. Quyết định công tác của công ty nhanh chóng có hiệu lực. Cuối tuần, tôi đã đến thành phố A. Vệ Diên thực sự tổ chức một bữa tiệc nhỏ, có mặt Đào Phồn Tinh, lớp trưởng Đường Tuyết, chồng cô ấy là Thường Chính và hai người bạn học cũ khác. Trong bữa tiệc, Vệ Diên tự phạt 3 ly rượu. Anh ấy nói, thật sự xin lỗi La Thanh Hiểu, vợ chồng tôi cãi nhau, không nên liên lụy người ngoài. Đào Phồn Tinh, giống như cái tên của cô ấy, đôi mắt to tròn như chứa đầy sao, làn da trắng mịn. Nhìn là biết cô ấy là một cô công chúa nhỏ được cưng chiều từ bé. Cô ta nũng nịu kính tôi một ly rượu, xin lỗi chị Thanh Hiểu, em không kiềm chế được cảm xúc, nghe gió tưởng mưa, nên để chị phải chịu ấm ức. Tôi nhớ lại những lời lẽ hùng hổ của cô ta khi mắng tôi, đúng là hai người hoàn toàn khác biệt. Không hiểu cô gái xinh đẹp như hoa như ngọc này học những từ ngữ thô tục từ đâu. Nhưng bây giờ tôi phải khéo léo xử lý mọi chuyện. Tôi đưa hộp yến xào và trái cây cao cấp đã chuẩn bị tặng cho cô ấy. Tôi cũng có phần trách nhiệm, nếu thấy cô hiểu lầm, tôi nên sớm làm rõ. Nếu cảm xúc của cô không ổn định ảnh hưởng đến đứa bé thì tôi mang tội. Nói xong, tôi nháy mắt với Đường Tuyết, cô ấy lập tức hiểu ý, lên tiếng phụ họa, Vệ Diên, ông đúng là đáng đánh. Ông phải thành thật với vợ, giống chồng tôi đây, chuyện gì cũng không dám giấu. Hồi bé, anh ấy túm tóc bạn gái nào, tôi còn biết. Nếu có việc gì giấu vợ, thì khai ra hết đi, thẳng thắn sẽ được khoan hồng. Mặt Vệ Diên thoáng hiện chút hoảng sợ, nhưng anh nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, cười nói, đúng, tôi sai nhất. Tối nay về tôi sẽ quỳ ván giặt đồ. Mọi người đều cười xòa, chẳng ai phàn nàn việc Đào Phồn Tinh gây chuyện. Rõ ràng, Vệ Diên rất yêu vợ mình. Tôi tranh thủ kể về lý do mình đến thành phố A và dự án đang triển khai. Đúng như dự đoán, Vệ Diên rất sẵn lòng giúp đỡ, chia sẻ với tôi vài bí quyết nhỏ. Thế là đủ, người trưởng thành, đôi khi bị ức hiếp không quan trọng, điều quan trọng nhất là kiếm được tiền. Đêm đó, tôi uống khá nhiều rượu. Khi video cô với Thịnh Chí Ninh, mắt tôi đã díu lại vì mệt mỏi. Anh ấy giả vờ phàn nàn, anh vừa đi công tác về, thì em lại ra ngoài. Khó khăn lắm mới gọi video được, vậy mà em chẳng thèm nhìn anh. Tôi giải thích, đâu có, em chỉ uống rượu với bạn học nên hơi mệt thôi. Thịnh Chí Ninh trêu, em rất ít khi uống rượu, bạn học nào đáng giá để em phải hao tâm tổn trí vậy? Tôi không trả lời, chỉ nói, bạn học cho em nhiều bí quyết quan trọng cho dự án. Em phải xem tài liệu công ty, xem có đáp ứng được yêu cầu không. Anh ấy nhún vai, đùa, hiểu rồi, ý em là anh làm trễ thời gian tăng ca của em. Được rồi, anh xin phép lui vậy. Hiểu của anh đúng là toàn tâm toàn ý với công việc, yêu đương với anh giống như ban thường. Anh khổ quá mà, anh chàng này đúng là miệng lưỡi lém lỉnh. Tôi cúp máy, lôi tài liệu công ty ra nghiên cứu một lúc, rồi mới nặng nề chìm vào giấc ngủ. Không thể không nói, những lời nhắc nhở của Vệ Diên thực sự rất hữu ích. Sau nửa tháng tăng ca, tôi đã thành công nhận được sự chấp thuận sơ bộ cho dự án. Khi quay về thành phố B để báo cáo công việc, tôi cảm thấy rất phấn chấn. Ngay cả sếp cũng vui vẻ hơn hẳn. Tôi mời Đường Tuyết đi ăn riêng để cảm ơn vì đã giúp đỡ trong suốt thời gian qua. Cô ấy là người rất phóng khoáng, trò chuyện với tôi mãi không ngừng. Cậu không ở thành phố A nên không rõ, nhà Đào Phồn Tinh rất có thế lực. Tụi tôi đều nghĩ Vệ Diên thật may mắn mới lọt vào mắt xanh của đại tiểu thư đó. Bây giờ cô ấy mang thai, cậu ấy còn bị quản chặt hơn. Vợ muốn gì, cậu ấy cũng phải đáp ứng, nếu không thì khóc lóc, ầm ĩ. Đám bạn học của chúng tôi đều bị cô ấy điều tra kỹ lưỡng. Đường Tuyết tiếp tục phàn nàn vì cô ấy có quan hệ tốt với Vệ Diên. Tôi không bình luận gì thêm, rồi cô ấy trêu tôi, nhưng mà việc Vệ Diên thích cậu đúng là bất ngờ đấy. Cậu thật không phát hiện ra à? Nhắc đến việc này, tôi chỉ thấy đau đầu. Viết nhật ký thì coi là tình cảm sâu đậm à? Nếu cậu ta thật sự thích tôi, sao 8 năm, 10 năm trước không bày tỏ? Có ai cấm cản đâu. Đường Tuyết gật gù, cũng đúng, hồi cấp 3 thì có thể sợ ảnh hưởng việc học. Nhưng đại học rồi tại sao không dám nói? Tự nhiên cậu bị kéo vào cuộc cãi vã của họ, chắc bực mình lắm. Tôi mỉm cười, ai nói tôi bị ức hiếp? Nhờ xúc tiến dự án thành công, tôi được thưởng thêm 100.000 mỗi quý. Đáng giá chứ nhỉ? Thời gian trôi qua, tôi bận rộn với công việc, còn Vệ Diên bận kết hôn.
Vệ Diên và Đào Phồn Tinh ban đầu dự định kết hôn vào năm sau, nhưng vì cô ấy mang thai ngoài dự kiến nên thời gian tổ chức phải được dời lên sớm hơn. Tôi cũng nhận được thiệp mời, chuyện này khiến tôi khá băn khoăn, đi hay không đi. Một Bạch Nguyệt Quang trên danh nghĩa như tôi xuất hiện liệu có khiến Đào Phồn Tinh cảm thấy khó chịu, nhưng nếu tôi không đi, có khi lại tạo cảm giác có tật giật mình. Vậy, theo bạn trai cùng đi là hợp lý nhất. Nuôi binh ngàn ngày, dụng binh 1 giờ, có Thịnh Chí Ninh đi cùng, chắc hẳn cô dâu sẽ không còn khúc mắc gì nữa. Tôi đặc biệt gọi Thịnh Chí Ninh đến thành phố A để cùng tôi dự đám cưới. Gia đình cô dâu và chú rể có tiếng trong thành phố. Vì vậy tiệc rượu được tổ chức rất hoành tráng, quy mô lớn. Trong buổi tiệc, tôi ngồi cùng Đường Tuyết và vài người bạn thời cấp 3 của chú rể, vừa nói cười, vừa tận hưởng không khí náo nhiệt của buổi lễ. Giữa buổi tiệc, đột nhiên có một cô gái xuất hiện, tiến lại gần chỗ chúng tôi. Cô ta nhìn chằm chằm Thịnh Chí Ninh, miệng nở một nụ cười nửa đùa nửa thật. Ôi chao, suýt tí tôi nhìn nhầm, nhưng anh này giống chú rể quá nhỉ. Tôi ngớ người, theo tôi, Thịnh Chí Ninh và Vệ Diên không hề giống nhau. Nếu phải tìm điểm tương đồng, có lẽ chỉ là cả hai đều có vẻ ngoài nho nhã, trắng trẻo mà thôi. Nhưng giọng điệu của cô gái này có vẻ rất nghiêm túc, thậm chí càng nói càng tỏ ra phấn khích. Cô ta còn định kéo Thịnh Chí Ninh đến bên họ nhà gái để làm quen. Cảm giác có gì đó không ổn, tôi nhanh chóng đứng chắn giữa cô ta và Thịnh Chí Ninh, mỉm cười hỏi, xin lỗi, cô là ai? Cô ta đáp lại không chút ngần ngại, tôi là chị họ cô dâu. Mặc dù cô ta rất nhiệt tình, nhưng nụ cười trên gương mặt ấy khiến tôi cảm thấy không thoải mái, như thể nó không hề thật lòng. Tôi giữ thái độ nhã nhặn, nhưng dứt khoát đẩy người ra, ngày cưới. Cô dâu và chú rể mới là nhân vật chính, chúng ta đừng làm lu mờ họ. Hơn nữa, bạn trai tôi là người thành phố B, ở đây không quen biết ai, qua đó làm gì? Cô ta vẫn không bỏ ý định, thậm chí còn định kéo Thịnh Chí Ninh đi. Tuy nhiên, Thịnh Chí Ninh là người thông minh, anh nhanh chóng né tránh, cười nói, tôi nghe lời bạn gái, cô ấy không cho tôi đi lung tung. Nếu tôi đi mà sau đó bạn gái mắng, tôi biết tìm ai để kể khổ đây. Cuối cùng, cô gái ấy tỏ vẻ không hài lòng rồi bỏ đi. Lúc cô ta vừa rời đi, tôi nhận ra lòng bàn tay mình đẫm mồ hôi lạnh, cảm giác hốt hoảng vẫn còn vương lại. Đúng lúc Đường Tuyết đi vệ sinh quay lại, tôi nhanh chóng hỏi thăm về tình hình. Đường Tuyết nhìn tôi đầy vui vẻ, vỗ ngực nói, may mà cậu thông minh. Đào Phồn Tinh và chị họ này như nước với lửa. Tôi đoán chuyện Đào Phồn Tinh gây ầm ĩ lần trước, chị họ này cũng biết rõ, nên cố tình giở trò trong ngày cưới em họ mình. Nghe xong, tôi bỗng nhiên hiểu ra mọi chuyện. Bạn trai Bạch Nguyệt Quang giống chồng tôi, với tính cách đa nghi và mẫn cảm của Đào Phồn Tinh, tình huống này chẳng khác nào một nhát dao cắm vào tim cô ấy. Chẳng phải cô chị họ này muốn thiên hạ đại loạn sao? Chương 3, giông bão chưa tan. Trong sự hồi hộp và đề phòng của tôi, cuối cùng đám cưới cũng kết thúc an toàn, không có bất kỳ chuyện gì nguy hiểm xảy ra. Nhưng làm sao mọi chuyện có thể đơn giản như thế? Đêm đó, tôi nhận được điện thoại từ Đường Tuyết, ngủ chưa, ra ngoài giúp một tay đi. Vẫn là chuyện của Đào Phồn Tinh thôi. Cô ấy nghe đồn bạn trai cậu giống Vệ Diên nên đòi bỏ nhà đi. Vệ Diên đang nhờ người đi tìm. Việc này có phần hơi phóng đại rồi. Khi Đào Phồn Tinh mời rượu, cô ta đã gặp Thịnh Chí Ninh, vậy mà cũng có thể cho rằng hai người họ giống nhau. Trừ khi cô ta không phải mắt mù, mà là thần kinh có vấn đề. Đường Tuyết cũng đồng tình với suy nghĩ của tôi, nói rằng chị họ của Đào Phồn Tinh không thêm mắm dặm muối. Thì tôi không tin nổi, vừa thay quần áo, tôi vừa lẩm bẩm, mùa đông, hơn nửa đêm mà còn gây chuyện thế này, cô ấy đang mang thai, có thể bớt làm khổ mình không? Đường Tuyết thở dài, nhưng mà người ta còn nói đến cả phá thai, ly hôn nữa, nên vẫn phải ra ngoài tìm, dù chỉ là làm mờ. Vệ Diên vừa mới giúp cậu chuyện dự án, giờ cậu cũng nên giúp lại anh ta. Tôi định đi một mình, nhưng Thịnh Chí Ninh không yên tâm, quyết định hủy vé tàu cao tốc về thành phố B và đi cùng tôi. Tôi, Thịnh Chí Ninh và Vệ Diên đi chung một xe, Đường Tuyết và chồng cô ấy đi chung một xe khác. Thành phố A giờ đã phát triển nhanh chóng, những khu phố cũ bị phá bỏ, thay thế bằng những tòa nhà cao tầng mọc san sát nhau. Khi đi ngang qua trường Nhất Trung, nơi tôi từng học, tôi chỉ cho Thịnh Chí Ninh xem. Em học cấp 3 ở đây, còn con đường bên cạnh này, trước đây là một con hẻm nhỏ, nhưng rất nhộn nhịp, toàn bán đồ ăn vặt. Ba mẹ em cũng từng bán quán ở đó. Khi tôi nói đến đây, Vệ Diên bỗng khựng lại, như vừa dẫm phải một viên đá nhỏ và lảo đảo suýt ngã.
Tôi không để ý nhiều, tiếp tục trò chuyện với Thịnh Chí Ninh. Nếu tan học mà cha mẹ bận quá, em thường đến giúp họ. Thịnh Chí Ninh có vẻ hứng thú. Cô chú bán gì vậy? Hè thì bán mì lạnh, chè đậu xanh, bánh kẹp thịt, còn đông thì bán lẩu cay. Nói một lúc, tôi mới chợt nhận ra rằng tình huống này thật không ổn. Tôi và Thịnh Chí Ninh đang trò chuyện vui vẻ bên cạnh, trong khi Vệ Diên lại đang đi tìm vợ bỏ nhà đi. Liệu có khiến người khác cảm thấy chúng tôi không biết điều không? Nhưng Vệ Diên không tỏ vẻ khó chịu, thậm chí còn hỏi, Thanh Hiểu, cô chú vẫn sống tốt chứ? Tôi mỉm cười đáp, rất tốt. Họ mở tiệm cơm ở quê, kinh doanh cũng khá ổn. Đôi khi còn hỏi thăm mấy người bạn học ở thành phố A nữa. Hồi đó, bạn bè cùng lớp tôi, ba mẹ đều biết mặt, nếu có ai đến quán, chắc chắn sẽ được giảm giá. Có lẽ là ảo giác của tôi, nhưng ánh mắt Vệ Diên nhìn tôi lúc đó có chút gì đó sâu kín. Trong lúc ấy, Thịnh Chí Ninh nắm tay tôi thật chặt. Chúng tôi may mắn tìm thấy Đào Phồn Tinh trong một khu phố. Cô ấy đang ngồi khóc, tay cầm lon bia. Tình huống này không đùa được. Đồng nghiệp từng nhắc tôi rằng phụ nữ mang thai tuyệt đối không nên uống rượu bia vì có thể ảnh hưởng đến thai nhi. Vệ Diên nhanh chóng bước tới, nhẹ nhàng xin lỗi, Phồn Tinh, lạnh không? Đừng để bị cảm, chúng ta về nhà trước nhé. Thấy cô ấy không phản kháng, anh ôm vai cô, ân cần dỗ dành. Tôi gọi điện báo tin cho Đường Tuyết, nhưng khi vừa ngẩng đầu lên, tôi thấy Đào Phồn Tinh đang nhìn tôi, rồi bật khóc lớn hơn. Vệ Diên, anh nói đi, có phải trong lòng hai người vẫn nhớ thương nhau không? Nếu không, tại sao bạn trai Thanh Hiểu lại giống anh đến vậy? Thật tuyệt, chỉ cần sáng suốt một chút là có thể nhận ra chị họ của cô ta đang gây rối. Sao Đào Phồn Tinh lại nghe theo lời gièm pha của chị họ mà không tin vào chính mình? Vệ Diên sốt ruột, đỏ mắt, bà xã, trong đám cưới của chúng ta có cả 100 người, ngoại trừ chị họ em, không ai nói anh giống bạn trai Thanh Hiểu. Sao em chỉ tin lời chị ấy mà không tin người khác? Em không nhớ lần trước em với chị họ cãi nhau vì chuyện gì à? Nhưng Đào Phồn Tinh vẫn cố chấp là mọi người không thấy hay ngại nói ra thôi. Tuy em với chị họ cãi nhau từ bé đến lớn, nhưng dù sao chị ấy cũng là người nhà. Chuyện này chị ấy có thể hại em sao? Lúc này tôi mới phát hiện sắc mặt Thịnh Chí Ninh rất xấu. Không ổn rồi, chuyện Vệ Diên từng yêu thầm tôi chưa kể cho anh ấy. Tôi kéo Thịnh Chí Ninh sang một bên, dè dặt giải thích, chuyện là thế này, hồi cấp 3 Vệ Diên có thầm thích em, nhưng em không biết. Gần đây vợ anh ta mới phát hiện ra nên, chưa nói hết câu, Thịnh Chí Ninh đã hừ một tiếng, anh đoán ra từ trước rồi. Tôi sửng sốt, anh tiếp tục, đợt trước em nói có người mắng em, có phải là vợ anh ta không? Và người bạn học hướng dẫn dự án cho em là anh ta. Sở dĩ anh ta giúp em, có phải vì vợ anh ta gây chuyện với em, nửa đêm em ra ngoài, giúp tìm người cũng là vì anh ta đã giúp em. Tôi kéo tay áo Thịnh Chí Ninh, giọng nhỏ nhẹ, anh đừng giận, em không hề có chút tình cảm nào với Vệ Diên, chỉ là vợ anh ta hơi nhạy cảm. Thịnh Chí Ninh cúi xuống, nhẹ nhàng vuốt mặt tôi, giọng anh trầm lại, anh không giận em. Anh giận bản thân mình, vì anh không đủ tốt, để bạn gái phải chịu ấm ức thế này, chỉ vì chút việc nhờ vả người khác, mà nửa đêm em phải đi giải quyết chuyện điên rồ này. Miêu tả của anh thật chuẩn xác, Đào Phồn Tinh đúng là nửa đêm nổi điên. Tôi không nhịn được bật cười, nhưng ngay sau đó, tôi nghiêm mặt, đừng nói bậy. Vợ chồng người ta cãi nhau, anh đứng đây châm chọc thấy được hả? Thịnh Chí Ninh liếc qua bên kia, khẽ nhếch môi khinh thường, sao lại không? Anh còn thấy mình phong độ lắm đấy chứ. Anh nên nói thẳng với đại tiểu thư Đào kia rằng anh đẹp trai hơn chồng cô ta gấp vạn lần. Hiểu Hiểu nhà anh, trừ khi bị mù mới thường nhớ chồng cô ta. Chuyện vốn căng thẳng, nghe anh nói lại như biến thành một trò hề. Tôi nheo eo Thịnh Chí Ninh, trêu, anh cứ huênh hoang đi. Mau nghĩ cách giải quyết đi, mùa đông thế này, nếu ai cảm lạnh thì lại khô. Lúc đó, Đường Tuyết và Thường Chính cũng tới. 5 người chúng tôi, đối diện với một người trong cơn gió lạnh, đúng là bế tắc. Đột nhiên, tôi nảy ra một ý tưởng, bước tới trước mặt Đào Phồn Tinh. Phồn Tinh, chúng ta bỏ qua những cảm xúc chủ quan, chỉ nói về sự khách quan thôi, được không? Đào Phồn Tinh liếc tôi, như đang chờ lời giải thích. Cô biết ứng dụng so sánh khuôn mặt cặp đôi không? Chúng ta chụp ảnh Vệ Diên và Thịnh Chí Ninh, dùng AI phân tích xem hai người họ giống nhau thế nào. Vậy thì sẽ công bằng hơn, đúng không? Cả Đào Phồn Tinh và những người khác đều sửng sốt. Đường Tuyết lén giơ ngón cái lên với tôi. Tôi tải ngay 4, 5 ứng dụng tương tự, chụp ảnh và cho hiện kết quả. Cuối cùng, Đào Phồn Tinh tin rằng Vệ Diên và Thịnh Chí Ninh không giống nhau. Để tạo không khí vui vẻ, Thịnh Chí Ninh còn đùa vỗ vai Thường Chính,
đừng nói là chúng ta giống nhau, dù sao thì ai mà chẳng có mắt, mũi, miệng. Đào Phồn Tinh nín khóc, bật cười. Sóng gió qua đi, Vệ Diên cảm ơn chúng tôi rối rít rồi cùng vợ bắt xe về nhà. Đường Tuyết quá buồn ngủ nên cũng không kịp trò chuyện với tôi mà quay về nhà ngay. Tôi vẫn chưa thấy buồn ngủ, hỏi Thịnh Chí Ninh, anh có muốn xem còn xe về thành phố B không? Em đưa anh ra ga, đừng để lỡ việc vào thứ hai. Nhưng Thịnh Chí Ninh không nhúc nhích, tôi đến kéo anh, cuối cùng anh cũng lên tiếng, giọng có chút buồn bã. Anh đã xin nghỉ buổi sáng rồi, sáng mai mới về. Bà nãy, anh còn hoạt bát khuấy động không khí, nhưng giờ lại có thái độ khác hẳn. Tôi nhìn anh, hỏi, ý anh là sao? Định tính sổ với em à? Thịnh Chí Ninh ôm tôi vào lòng, nghiêm túc, La Thanh Hiểu, em nghe đây. Trước đây anh quá bận rộn, không dành đủ thời gian cho em. Sau này nếu có chuyện gì, em nhất định phải nói với anh, đừng giữ trong lòng, mà suy nghĩ một mình, có thể sinh bệnh đấy. Thịnh Chí Ninh trước giờ luôn thích đùa giỡn, ngay cả khi quan tâm, cũng mang 3 phần hóm hình. Nhưng tôi hiểu, đây là sự chân thành của anh. Tôi nhón chân hôn nhẹ lên má anh, cười nói, nếu em nói hết mọi chuyện phiền phức với anh, chẳng phải sẽ khiến anh lo lắng, ảnh hưởng công việc à? Thịnh Chí Ninh bật cười, xoa đầu tôi, anh làm việc vì cái gì? Vì cuộc sống của anh quan trọng nhất là gì? Đương nhiên là Hiểu rồi. Nếu em cảm thấy anh không quan tâm đến em, khiến em khó chịu, thì chẳng phải anh đã nhầm lẫn giữa cái nào quan trọng và cái nào không à? Chúng tôi đứng ôm nhau dưới ánh đèn đường, bóng hai người kéo dài thành một vệt thật xa. Người anh vẫn còn thoang thoảng mùi sữa tắm mà tôi hay dùng. Đây là lần đầu tiên tôi nhận ra có Thịnh Chí Ninh bên cạnh vào đêm lạnh thế này, thực sự rất tốt. Tôi lẩm bẩm, đã nói sẽ cùng nhau làm việc và sống ở thành phố B. Không thể chỉ dựa vào mỗi anh, em cũng phải cố gắng mới đúng. Dự án ở thành phố A mà tôi đang phụ trách đã xuất sắc hoàn thành chỉ trong 4 tháng, thay vì 6 tháng như kế hoạch. Kết quả này lập kỷ lục mới cho công ty, và việc thăng chức của tôi gần như là điều chắc chắn. Tuy nhiên, trời luôn có mưa gió bất thường. Khi chúng tôi chuẩn bị ăn mừng thành công của dự án, bất ngờ các cơ quan nhà nước trả lại toàn bộ hồ sơ với lý do không đủ tiêu chuẩn, không thông qua. Tôi vô cùng lo lắng, tìm mọi cách hỏi thăm, và cuối cùng biết được người phụ trách là bà Phạm, mẹ của Đào Phồn Tinh. Linh cảm xấu bỗng trỗi dậy, tôi thử nhắn tin cho Đào Phồn Tinh, nhưng phát hiện mình đã bị cô ta chặn. Liên hệ với Vệ Diên, anh ta cũng không trả lời. Không còn cách nào khác, tôi và lãnh đạo chi nhánh của công ty ở thành phố A phải đích thân đến văn phòng để gặp bà Phạm. Sau khi chờ đợi rất lâu, cuối cùng chúng tôi cũng gặp được bà. Phó cục trưởng Phạm nghe chúng tôi trình bày, gật đầu rồi nhìn thẳng vào tôi. Cô là La Thanh Hiểu phải không? Dạ đúng, cô gái à, lòng dạ đừng quanh co khúc khuỷu quá. Một câu nói khiến tôi như rơi vào hầm băng. Nếu dự án thực sự có vấn đề, bà Phạm sẽ không cố tình hỏi tên tôi làm gì. Điều này chắc chắn có liên quan đến Đào Phồn Tinh. Chắc hẳn cô ta đã làm điều gì đó để mẹ cô ngăn cản dự án của tôi. Tôi cố nở nụ cười, làm lành, có phải có hiểu lầm gì không ạ? Nếu ngài chỉ ra, tôi chắc chắn sẽ sửa. Phó cục trưởng Phạm không nói gì thêm, chỉ thản nhiên bỏ đi. Cảm giác bất lực bao trùm lấy tôi. Ngay sau đó, lãnh đạo chi nhánh tại thành phố A liền ép tôi trả lời rằng liệu tôi đã làm gì khiến một người quyền quý như vậy phải động lòng. Tôi cắn răng, nuốt nước mắt xuống, cố giữ vẻ bình tĩnh. Tôi không đắc tội với ai cả. Tôi sẽ cố gắng xử lý chuyện này. Tuy nói vậy, nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi không tin tưởng lời mình lắm. Nghĩ tới nghĩ lui, tại sao Đào Phồn Tinh lại không để cho tôi một con đường sống? Chỉ vì tôi vô tình trở thành Bạch Nguyệt Quang của chồng cô ta, tôi phải chịu đựng đến bao giờ? Chửi thì chửi, dù ấm ức tôi vẫn phải làm tốt công việc của mình. Tôi không thể từ bỏ dự án mà mình đã dành tâm huyết. Mấy ngày sau, tôi kiên trì gọi điện thoại cho Vệ Diên. Cuối cùng cũng kết nối được, nhưng người nhận máy không phải Vệ Diên, mà là Đào Phồn Tinh. Tôi khép nép xin lỗi, cố gắng giải thích tình hình, mong cô ấy hiểu cho. Thế nhưng giọng cô ta lạnh lùng vang lên. La Thanh Hiểu, cô có biết đứa bé trong bụng tôi đã được 7 tháng rồi không? Cô có biết tôi đã phải chịu bao nhiêu khổ cực, phải tiêm bao nhiêu mũi để giữ đứa bé này không? Chương 4, lòng người. Tuy biết mạch não của Đào Phồn Tinh kỳ lạ, nhưng chuyện này là thế nào? Tôi ngập ngừng hùa theo ý cô ta. Phải, là mẹ rất vĩ đại, con của cô thật may mắn. Đào Phồn Tinh khẽ cười khẩy, cho nên tôi nghĩ cô và Vệ Diên lén lút qua lại lâu như vậy mà còn dám lừa dối tôi. Tôi không phá thai, không ly hôn, nhưng dù sao cũng phải trả đũa một chút chứ.
Câu nói ấy khiến tôi sững sờ. Cô ta đang nói cái gì vậy? Tôi cố giữ giọng nhẹ nhàng. Đào Phồn Tinh, tôi đã giải thích với cô rồi. Tôi và Vệ Diên chỉ là bạn học cùng lớp, lúc đi học còn không trò chuyện nhiều, và sau khi tốt nghiệp cấp 3, chúng tôi không hề vượt qua ranh giới của bạn bè. Chưa kịp dứt lời, Đào Phồn Tinh đã phá lên cười. Tôi bị cô lừa một lần, nhưng lần thứ hai còn bị lừa. Thì tôi đúng là kẻ ngu. Là Thanh hiểu, hai người trò chuyện hàng ngàn tin nhắn trên QQ, mà cô còn nói không vượt qua giới hạn sao? May mà tôi kiểm tra điện thoại anh ấy, nếu không tôi có lẽ sẽ chẳng biết gì đến hết đời. Cái loại tiểu nhân như cô sẽ gặp quả báo. Tiếng cúp máy lạnh lùng vang lên, tôi ngẩn người. Trò chuyện với Vệ Diên, khi nào chứ? Tôi cố lục tìm trong trí nhớ, rồi lần theo manh mối mà Đào Phồn Tinh nói, mở danh sách bạn bè trên QQ. Tìm đi tìm lại, rồi đột nhiên, một cảm giác lạnh toát chạy dọc sống lưng tôi. Lúc còn học đại học, tôi từng tham gia một nhóm làm thêm. Có một người lạ đã kết bạn với tôi trên QQ, trò chuyện khá hợp ý, dù không quen biết người đó, nhưng khi nói chuyện, cảm giác rất thân thuộc. Tôi đã kể cho người đó nghe về cuộc sống, chia sẻ tâm trạng, những bộ phim hay ho tôi xem. Chúng tôi nói chuyện với nhau khá lâu, cho đến khi tôi có bạn trai, còn người bạn ấy thì bận thi lên thạc sĩ. Liên lạc thưa dần, và hơn một năm trước, tôi phát hiện người đó đã chặn mình trên QQ. Tôi còn buồn bã một thời gian, có thể người đó chính là Vệ Diên. Đường Tuyết từng đùa với tôi rằng Vệ Diên thích tôi nhưng không dám tiếp cận. Có lẽ đây chính là cách anh ta lựa chọn để gần gũi tôi. Trong suốt 3 năm, chúng tôi trò chuyện qua Internet. Vệ Diên biết rõ tôi là ai, còn tôi thì không hề hay biết. Chuyện cứ thế càng lúc càng tồi tệ. Vệ Diên yêu thầm tôi không biết, nhưng tôi lại vô tình trò chuyện thân thiết với anh ta. Và giờ đây, tất cả điều này rơi vào tay Đào Phồn Tinh. Cô ta chắc chắn đã quyết tâm trừng phạt tôi vì cho rằng tôi không thành thật. Mọi vấn đề, từ dự án tôi mất nửa năm tâm huyết, đến công việc của tôi, đều đang nằm trong tay mẹ cô ta. Mấu chốt vấn đề đều nằm ở Vệ Diên, nhưng hiện giờ anh ta trốn tránh tôi, không chịu thay đổi nhận định đáng sợ của vợ mình. Tôi mất ngủ cả đêm vì lo lắng. Ngay khi tôi cảm thấy mọi lối thoát đều đóng chặt, thì điều tồi tệ hơn đã xảy đến. Tôi nhận được thông báo cho thôi việc. Công ty đuổi tôi đi để dự án có thể tiếp tục suôn sẻ. Lãnh đạo thành phố B vốn đã không ưa tôi từ lâu, và giờ họ càng có lý do để tống tôi ra ngoài. Tôi cố gắng tranh luận suốt cả buổi chiều, nhưng chỉ nhận lại một khoản bồi thường từ SA. Làm sao tôi có thể nuốt trôi cục tức này? Tôi không giấu giếm chuyện này. Với Thịnh Chí Ninh, anh lập tức tìm một người bạn chuyên về trọng tài lao động, rồi đích thân cùng tôi nộp đơn và các tài liệu cho Ủy ban trọng tài lao động. Tôi chụp ảnh biên nhận và gửi cho Vệ Diên. Tôi thật sự không biết người trò chuyện trên QQ năm đó là anh. Tôi chưa bao giờ có ý phá hoại gia đình anh. Xin anh đứng ra hòa giải, khuyên nhủ Phồn Tinh. Làm ơn, tôi thật sự không thể chấp nhận việc mất công việc. Đáp lại tôi là một tin nhắn thoại dài 15 giây. Giọng Đào Phồn Tinh đầy vẻ hả hê. La Thanh hiểu, cô bị sa thải rồi à? Tốt đấy, nhưng mà đây chỉ mới là khởi đầu thôi. Cứ chờ xem, may mắn của cô còn đang ở phía trước đấy. Tôi nghe mà nghẹn đến muốn thổ huyết. Lời của Đào Phồn Tinh không chỉ là đe dọa xuông. Tối hôm đó, một bài đăng xuất hiện trên Weibo, chỉ đích danh tôi là kẻ thứ ba, phá hoại gia đình người khác. Nội dung tố cáo rằng, suốt mấy năm qua tôi vẫn dây dưa với Vệ Diên, dù đã làm việc ở thành phố B, nhưng vẫn cố quay lại thành phố A để dụ dỗ anh ta. Cùng với bài viết là hàng loạt hình ảnh, đoạn tin nhắn giữa tôi và Vệ Diên khi chúng tôi còn trò chuyện trên mạng. Những câu nói phân tích phim ảnh bị cắt ghép, đánh lừa người đọc rằng tôi đang mập mờ. Các đoạn tin nhắn về dự án cũng bị bẻ cong thành bằng chứng tôi phá hoại gia đình người khác. Cuối cùng, họ thả ra tấm ảnh tôi viết thiệp tay, tặng quà chúc mừng, biến nó thành bằng chứng rằng tôi biết rõ vợ Vệ Diên mang thai, nhưng vẫn dây dưa với chồng cô ấy. Cả Weibo bắt đầu bùng nổ, gắn mác tôi là kẻ thứ ba. Phần bình luận ngập tràn, những lời chửi rủa độc địa, hận nhất loại phụ nữ vô liêm sỉ này. Chắc công việc và bằng cấp cũng là dùng thân xác mà đổi lấy. Loại người như cô ta rồi sẽ nhận quả báo. Những lời lẽ độc ác ấy hẳn khiến Đào Phồn Tinh rất thỏa mãn. Nhưng tôi không thể im lặng chịu đựng nỗi oan này. Thịnh Chí Ninh giận dữ tạo tài khoản thay tôi phản bác lại. Nhưng không ngờ mọi việc lại trở nên tệ hơn, khiến cơn bão dữ dội hơn. Cô ấy dám làm thì sao không dám nhận? Trò chuyện mấy năm mà bảo không biết là ai, lừa ai đấy? Nói thật, những cô gái đoan trang tử tế sẽ chẳng trò chuyện thân thiết với ai trên mạng đâu. Đọc đến đây, Thịnh Chí Ninh tức giận vang tục, cái thôn nào mới kết nối Internet à? Hiểu hiểu nhà tôi làm việc chăm chỉ,
giữ mình trong sạch, cô ấy trò chuyện vài câu với người khác thì có gì không đúng đắn. Sự việc ngày càng lan rộng, đến đêm, điện thoại tôi reo liên tục, những người quen bóng gió hỏi tôi, là Thanh Hiểu, cô thật sự chen chân vào gia đình người ta à? Thịnh Chí Ninh không để tôi đọc thêm những lời cay độc ấy. Tôi cố gắng liên hệ với những người quen, thậm chí nhờ cô giáo chủ nhiệm cũ của chúng tôi làm trung gian, hẹn gặp Vệ Diên. Trước mặt cô giáo, Vệ Diên không thể trốn tránh, đành cắn răng nói sẽ giải quyết ổn thỏa. Khi cô giáo rời đi, tôi gần như cầu xin, Vệ Diên, làm ơn hãy nói sự thật ra đi. Vệ Diên khó xử, Thanh Hiểu, cô có thể nhường một bước không? Phồn Tinh đã chịu đựng nhiều vì giữ đứa bé này. Trong giai đoạn nhạy cảm này, tất cả chúng tôi đều phải nhượng bộ cô ấy. Nhiều lắm là 1 tháng nữa chuyện này sẽ nguôi ngoai. Cô đã mất việc rồi, tôi có thể đền bù cho cô về mặt kinh tế. Cô cần bao nhiêu, 5 vạn hay 10 vạn? Đền bù kinh tế, những lời này khiến cơn giận trong tôi bùng lên dữ dội. Anh biết hoàn cảnh gia đình tôi thế nào. Cha mẹ tôi chỉ là người buôn bán nhỏ, tôi từng bước nỗ lực để có được ngày hôm nay. Vậy mà chỉ với một câu nói, vợ anh đã hủy hoại 26 năm cố gắng của tôi. Vậy là hợp lý sao? Vệ Diên thoáng vẻ không đành lòng, nhưng vẫn đáp, cô là người ngoài, Phồn Tinh là người nhà. Tôi phải bảo vệ gia đình mình. Tôi tức đến nghẹn ngào, ôm ngực thở hổn hển, còn Vệ Diên thì xô cửa bỏ đi, nhanh như thể trốn chạy. Sau đó, tôi nghe lại đoạn ghi âm đã lén ghi. Dù không đủ để minh oan hoàn toàn trước thế giới, nhưng ít ra nó đủ để chứng minh tôi vô tội với những người xung quanh. Tôi tìm đến Đường Tuyết, phát đoạn ghi âm cho cô nghe. Phồn Tinh tùy tiện làm loạn, Vệ Diên bênh vực vợ. Cậu có thể giúp tôi thuyết phục họ không? Đường Tuyết trầm ngâm, rồi nhẹ nhàng đáp, Thanh Hiểu, vấn đề giờ đây không phải là đúng sai thật giả nữa, mà là lựa chọn. Vệ Diên đã chọn Phồn Tinh, còn tôi phải lựa chọn giữa cậu và Vệ Diên. Mong cậu hiểu. Tôi nhìn Đường Tuyết với ánh mắt đầy thất vọng. Đào Phồn Tinh là vợ của Vệ Diên, anh ta chắc chắn sẽ chọn cô ta. Còn Vệ Diên là bạn thân, hàng xóm của Đường Tuyết, cô ấy đương nhiên cũng sẽ chọn anh ta. Không quan trọng ai đúng, ai sai, chỉ là họ đã có sẵn lập trường. Và tôi phải là người hy sinh. Đường Tuyết khuyên tôi, cứ để Phồn Tinh xả giận đi, bụng cô ấy to rồi, chỉ một thời gian nữa là xong. Sau đó, tôi sẽ sắp xếp buổi gặp khác để Vệ Diên xin lỗi cậu, nụ cười hóa giải hận thù. Thế đấy, cầm người không bằng cầu mình. Tôi dưng quay về thành phố B, lục tung nhà tìm tất cả thẻ ngân hàng, kiểm tra số dư tài khoản. Số tiền này vốn dĩ để dành mua nhà với Thịnh Chí Ninh, chuẩn bị cho tương lai của chúng tôi. Chúng tôi đã chất chiêu vất vả để có được số tiền đặt cọc, và sang năm chúng tôi sẽ có ngôi nhà nhỏ của mình. Nhưng giờ tôi không thể giữ lời hứa đó. Tôi nấu một bữa tối thịnh soạn, trang điểm kỹ càng và mời Thịnh Chí Ninh đến nhà. Khi thấy tôi, anh lập tức hỏi, Hiểu, em muốn nói gì với anh đúng không? Tôi vẫn nhớ lần đầu chúng tôi hẹn hò, cả hai đều nhường nhau chọn món. Cuối cùng, Thịnh Chí Ninh gọi toàn món tôi thích. Sau này tôi hỏi, anh bảo rằng đã hỏi thăm khẩu vị của tôi trước khi mời tôi đi ăn. Tôi mỉm cười, chuyện của Đào Phồn Tinh và Vệ Diên chỉ là câu chuyện cũ. Nhưng với người nghe chuyện, họ chỉ lấy nó để giải tỏa cảm xúc. Còn nhân vật chính trong câu chuyện ấy thì sẽ phải mang tai tiếng suốt đời. Như thế không công bằng. Em sẽ dùng số tiền tiết kiệm của mình để kiện Đào Phồn Tinh, nhưng như vậy em không thể thực hiện lời hứa với anh. Thịnh Chí Ninh lặng lẽ gật đầu, anh hiểu, em cần bảo vệ bản thân. Nhưng chuyện này liên quan gì đến lời hứa của chúng ta? Tôi chưa kịp mở lời, nước mắt đã lăn dài. Em không muốn làm chậm trễ anh. Vụ kiện này sẽ tiêu tốn rất nhiều thời gian và sức lực. Anh không cần phải gánh chịu cùng em. Thịnh Chí Ninh sững sờ, như nhận ra tôi đang muốn chia tay. Anh rít một tiếng chửi thề, bước nhanh đến, nắm chặt cằm tôi, buộc tôi phải nhìn thẳng vào mắt anh. Ánh mắt anh đầy phẫn nộ, nhưng cũng kiên quyết. La Thanh Hiểu, nghe cho rõ đây. Em hãy thuê luật sư giỏi nhất, còn tiền tiết kiệm của anh, em lấy hết mà dùng. Chương 5, gieo gió, gặt bão. Câu chia tay kẹt lại trong miệng tôi, không sao thốt ra được. Vì ngay lúc đó, Thịnh Chí Ninh đã ôm tôi vào lòng, rồi hôn xuống nặng nề. Không còn vẻ dịu dàng như xưa, nụ hôn ấy khiến trời đất như quay cuồng, tựa như trong thế gian này chỉ còn lại tôi và anh. Tôi nghẹn ngào nói, nhưng gặp phải việc xui xẻo thế này, em thật sự không muốn liên lụy đến anh. Bây giờ tất cả mọi người đều đang mắng chửi em, rồi sau này họ cũng sẽ mắng chửi anh. Tội gì anh phải chịu? Giọng nói vững vàng của Thịnh Chí Ninh giờ cũng hơi phập phồng, nhưng đầy kiên quyết. La Thanh Hiểu, em có biết khi chúng ta kết hôn, lời thề trong hôn lễ sẽ là gì không?
cho dù là nghịch cảnh hay bình yên, anh đều trân trọng em, tin tưởng em, trao cho em tất cả. Cùng chung hoạn nạn, không rời không bỏ, bây giờ chỉ là anh đang thực hiện lời thề đó sớm hơn thôi. Tôi cố lau nước mắt, nở một nụ cười yếu ớt. Bây giờ anh nói lời thề rồi, sau này khi thề thật thì anh nói gì nữa đây? Thịnh Chí Ninh ôm tôi chặt hơn, làm vẻ khó xử, thì luyện tập vài lần cho không vấp váp. Nếu trước đó tôi chỉ có 3 phần băn khoăn, thì giờ đây có Thịnh Chí Ninh ở bên, tôi càng kiên định hơn. Hôm sau, tôi cùng Thịnh Chí Ninh đi gặp luật sư. Người trước mặt chúng tôi là một nhân tài trong ngành. Sau khi nghe tôi trình bày, anh ấy bắt đầu phân tích kỹ lưỡng. Chúng ta có thể khởi kiện tội phỉ báng, nhưng rất khó để chứng minh bên kia bịa đặt. Theo lời đối phương, cô đã dụ dỗ chồng cô ta, và hiển nhiên chồng cô ta sẽ không nói lời nào có lợi cho cô. Nếu không đủ bằng chứng ban đầu, có thể tòa án sẽ không thụ lý vụ án. Cổ họng tôi khô khốc, nhưng tôi có bằng chứng, chứng minh cô ta biết rõ, tôi và chồng cô ta chưa bao giờ vượt quá giới hạn. Mấy tháng trước, Đào Phồn Tinh đã đăng bài mắng tôi trên Weibo. Dù cô ta nhanh chóng xóa đi, nhưng tôi vẫn còn giữ lại bản sao. Tôi run run mở nền tảng lưu trữ bằng chứng điện tử, đưa cho luật sư xem ảnh chụp. Câu nói, anh ấy chỉ đơn phương, thậm chí cô gái kia còn không biết giờ đây trở thành chiếc phao cứu sinh của tôi. Nước mắt tôi rơi lã chã, vậy được chưa? Điều này có được tính là bằng chứng ban đầu để chứng minh cô ta bịa đặt không? Khoảnh khắc chờ đợi kéo dài như vô tận, tim tôi như bị treo trên lò nướng. Rất lâu sau, tôi nghe luật sư nói một chữ, được. Tôi nộp đơn lên tòa án hình sự, khởi kiện Đào Phồn Tinh với lý do cô ta bịa đặt, vu khống nghiêm trọng tôi trên Internet, yêu cầu cô ta chịu trách nhiệm hình sự vì tội phỉ báng. Mọi lời mắng chửi xung quanh đã lắng xuống, đúng như lời Vệ Diên từng nói, có lẽ 10 ngày nửa tháng nữa, không ai còn nhớ chuyện này. Nhưng đó không phải là lý do để tôi bỏ qua mọi chuyện. Trên thực tế, tôi có 2 lựa chọn, khởi kiện tố tụng dân sự hoặc hình sự. Tố tụng dân sự chi phí thấp, tỷ lệ thành công cao, còn tố tụng hình sự thì chi phí cao và khó chứng minh hơn. Đa số mọi người sẽ chọn dân sự, nhưng tôi không do dự chọn con đường thứ hai. Vì tôi biết Đào Phồn Tinh không thiếu tiền, cô ta có rất nhiều tiền, còn tôi, dù có thích tiền đến mấy, nhưng điều tôi muốn hơn cả là nhìn thấy sự hối hận trong nước mắt của cô ta. Ngày tòa án thụ lý vụ kiện, tôi nghe tin Đào Phồn Tinh đã sinh một bé gái, mẹ tròn con vuông. Tôi mất việc, mất danh tiếng, không còn đồng xu dính túi, thậm chí không có đủ tiền mua một món quà tử tế. Nhưng thông báo thụ lý vụ án này chính là món quà tôi dành tặng cô ta. Khi cô ta mở quà, hy vọng cô sẽ vui vẻ. Từ hôm đó, tình thế đột ngột thay đổi. Điện thoại tôi nhận được nhiều cuộc gọi hỏi han hơn. Đường Tuyết gọi, Phồn Tinh đang ở cữ, vì chuyện này mà không ăn uống nổi, không có sữa cho con bú, thật đáng thương. Thanh Hiểu, chúng ta là bạn học, cần gì phải gây khó khăn cho nhau như vậy. Thường Chính cũng gọi, Thanh Hiểu, tôi sẽ thay cô, dạy cho Vệ Diên một bài học, chúng ta hủy đơn kiện được không? Rồi đến lá thư tay từ mẹ Đào Phồn Tinh, được một đồng nghiệp cũ gửi đến. Phồn Tinh còn trẻ con, đôi khi bốc đồng, xin cô la thứ lỗi. Hơn nữa, tôi sẽ đề nghị để cô tiếp tục trở lại đơn vị cũ làm việc, hy vọng có thể đền bù tổn thất cho cô. 26 tuổi mà còn được gọi là trẻ con sao? Tôi nhìn lá thư ấy một lúc lâu, rồi nhờ luật sư viết một bức thư tố cáo Phó Cục trưởng Phạm, mẹ của Đào Phồn Tinh, lạm dụng quyền lực, can thiệp vào nhân sự của công ty. Luật sư hỏi tôi có muốn tố cáo nặc danh không? Tôi cười lạnh, nói, dùng tên thật. Tôi đi thẳng, ngồi ngay ngắn, không như con gái bà ta, núp sau màn hình mà bôi nhọ người khác. Trong thời gian này, Vệ Diên cũng không vắng mặt. Tôi đã chặn số anh ta, nhưng anh ta vẫn gửi tin nhắn qua những tài khoản khác. Thanh Hiểu, lần này tôi sai rồi, thực sự sai rồi. Cô hận tôi cũng được, mắng tôi cũng được, nhưng xin cô tha cho Phồn Tinh. Bất kể ai đến khuyên bảo, tôi vẫn kiên quyết không rút đơn kiện. Nhưng điều khiến tôi bất ngờ là Đào Phồn Tinh vẫn biết địa chỉ mới của tôi. Một ngày nọ, khi tôi xách túi đồ đi siêu thị về, tôi thấy Đào Phồn Tinh và người nhà đứng trước cổng khu nhà. Tôi định đi vòng qua nhưng bị họ chặn lại. Đào Phồn Tinh từng là cô gái yêu kiều, quyến rũ, giờ đây đã không còn phấn son, vẻ ngoài hốc hác, tiều tụy. Vệ Diên đứng bên cạnh, mặt mày lo âu như lúc tôi tìm anh ta để nhờ giúp đỡ. Khi nhìn thấy tôi, anh ta khom người cúi gập người 90 độ. Những người xung quanh đều dừng lại nhìn. Vệ Diên lên tiếng, Phồn Tinh đã biết lỗi rồi. Chúng tôi đều biết mình sai. Cô đưa ra yêu cầu gì chúng tôi sẽ cố gắng đáp ứng. Xin cô hủy đơn kiện. Tôi lạnh nhạt đáp, yêu cầu của tôi đã được viết trong đơn kiện.
các người không đọc sao? Mẹ của Đào Phồn Tinh vội vàng tiến lên, giọng khẩn khoản, cô La, đừng tàn nhẫn như vậy. Nhà tôi còn đưa cháu đến đây để xin lỗi cô. Cô nhẫn tâm vì chút chuyện này mà khiến cả đời cháu nhỏ bị ảnh hưởng sao? Nếu mẹ cháu mang án hình sự, sau này con bé sẽ sống thế nào? Đứa bé nhà họ được bế theo, vẫn còn mặc tã và đang ngủ say. Tôi nhớ lại ánh mắt khinh miệt của mẹ Đào Phồn Tinh trước đây. Đừng nhẫn tâm, tại sao lại không thể chứ? Nếu tôi không tàn nhẫn, ai sẽ trả lại công bằng cho tôi? Chẳng lẽ tôi nên mang tiếng xấu cả đời sao? Tôi lắc đầu, cười lạnh. 3 tháng trước, khi tôi khóc lóc tìm các vị có chút lương tâm, thì giờ đây không phải làm bộ làm tịch thế này trước mặt tôi. Nhưng không còn gì để nói, tôi đã quyết định rồi. Còn nữa, Phồn Tinh, tôi có một câu muốn tặng cho con cô. Đào Phồn Tinh mím môi đầy cảnh giác. Tôi nhìn đứa bé vô tội trong vòng tay mẹ nó, nhẹ nhàng nhưng dứt khoát. Hy vọng sau này, con đừng học theo tấm gương của mẹ. Tống cổ đám người phiền phức này đi rồi. Tôi nghĩ mình có thể tập trung chờ phiên tòa. Nhưng chỉ một ngày trước đó, ba tôi gặp chuyện. Bạo lực mạng đã lan ra đời thực. Ba mẹ tôi ở quê xa cũng bị ảnh hưởng. Có những kẻ cố tình tìm đến sạp bán hàng của ba mẹ để gây chuyện. Bà tôi, một người đàn ông nhỏ thó gần 60 tuổi, đối mặt với 2 gã thanh niên cao to mà không hề lùi bước. Nhưng 2 tay không địch lại 4 tay. Khi nghe mẹ gọi, tôi vội vã trở về quê, gặp ba trong bệnh viện. Ba bị thương không nhẹ, nhưng vẫn cười với tôi. Con gái, đừng sợ, mấy tên đó ba đánh cút rồi. Con gái ba, không ai được phép nói xấu. Mẹ lườm ông, bắt ông nằm xuống giường nghỉ. Bà kéo tôi ra hỏi, Hiểu, sao đám người đó lại gọi con là hồ ly tinh? Mẹ thấy con với Tiểu Thịnh rất tốt mà, sao lại có chuyện con đi phá hoại gia đình người khác? Tôi nén nước mắt, gượng cười, chuyện này con đã lo liệu rồi, ba mẹ đừng bận tâm. Thịnh Chí Ninh cũng lên tiếng trấn an, Hiểu rất kiên cường, và cháu sẽ luôn bên cạnh cô ấy, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi ạ. Sau khi thu xếp ổn thỏa cho ba mẹ, tôi cùng Thịnh Chí Ninh quay lại cửa hàng Mai La Tang của gia đình. Cảnh tượng hỗn độn trước mắt làm tim tôi thắt lại, kính cửa vỡ tan tành. Tường bị bôi bẩn, màn hình máy tính bị đập nát. Cảm giác áy náy và uất ức trào lên, tôi suýt bật khóc. Thịnh Chí Ninh ôm tôi vào lòng, nói giọng hài hước, anh đã luôn muốn có cơ hội xuất hiện trước mặt ba mẹ vợ, giờ có dịp rồi. Em yên tâm, đồ hỏng anh sẽ sửa, đảm bảo cửa hàng nhà mình sẽ thời thượng nhất phố. Tôi bật cười, cảm thấy lòng ấm áp. Thịnh Chí Ninh đã bỏ hết công việc để đồng hành cùng tôi, không một lời phàn nàn. Vì vậy, tôi cần phải mạnh mẽ hơn. Tôi chọc nhẹ vào ngực anh, đừng ba hoa nữa, đi dọn dẹp đi, em đi nấu bữa khuya cho anh. Dọn dẹp xong xuôi, trời đã về khuya. Tôi ngả đầu lên vai Thịnh Chí Ninh, ngáp dài. Dù đã rất mệt nhưng tôi vẫn không chịu nghỉ. Tôi xoa nhẹ mái tóc anh, ra lệnh, đi, về thành phố B, ngày mai chúng ta còn trận chiến. Vụ kiện tôi mong chờ đã chính thức bắt đầu. Đào Phồn Tinh khóc lóc trình bày, đưa ra đủ loại biên lai để chứng minh mình bị ảnh hưởng cảm xúc khi mang thai, xin được xử nhẹ. Luật sư của tôi đáp trả mỉa mai, cô Đào có thể từ hàng ngàn chữ trong lịch sử trò chuyện tìm ra 10 mấy câu liên tưởng và cắt ghép lại. Nhìn thế nào cũng không giống một người bị thuốc ảnh hưởng. Đào Phồn Tinh tiếp tục lý luận về người bị hại có tội nhằm chứng minh rằng tôi không đứng đắn. Điều này càng chứng tỏ cô ta có thành kiến với tôi và có động cơ bịa đặt. Trong thời gian tạm hoãn, thẩm phán gặp riêng tôi và hỏi liệu tôi có đồng ý hòa giải không. Tôi chỉ cười nhạt, nhiều người sẽ chấp nhận nhượng bộ và bỏ qua, nhưng hành động của cô ấy đã chạm đến giới hạn của tôi. Vì vậy, tôi không chấp nhận. Những ngày chờ đợi phán quyết trôi qua yên ả nhưng dài đằng đẵng. Thịnh Chí Ninh và tôi về sống trong ngôi nhà ông nội để lại, ngày ngày nuôi gà, trồng rau. Hiếm khi chúng tôi có những ngày yên bình như vậy, nhưng con người một khi thả lỏng dễ mắc lỗi lầm. Một ngày nọ, nhìn kết quả trên que thử thai, tôi thở dài. Dù là lỗi, nhưng cũng là món quà. Chúng tôi tranh thủ đi, đăng ký kết hôn. Cầm giấy đăng ký trên tay, Thịnh Chí Ninh bắt đầu suy nghĩ đặt tên cho con. Anh muốn đặt là Quả, gieo nhân nào, gặt quả nấy. Anh hy vọng con chúng ta sẽ là một người hiểu chuyện, biết lý lẽ. Tôi vuốt bụng, khẽ gật đầu, được. Mùa xuân năm thứ 2, trận chiến giữa tôi và Đào Phồn Tinh cuối cùng cũng đến hồi kết. Đào Phồn Tinh bị kết án tội phỉ báng, bị phạt 1 năm tù treo, hoãn thi hành án 1 năm. Lúc tuyên án, mẹ Đào Phồn Tinh ngất xỉu ngay tại chỗ, khiến phòng xử náo loạn. Bên ngoài, các phóng viên đã chờ sẵn, chuẩn bị phỏng vấn câu chuyện gieo gió gặt bão của một người từng vu khống người khác, giờ trở thành bị cáo.
Vừa bước ra khỏi tòa, tôi nghe thấy tiếng phóng viên hỏi vệ Diên, ngài thấy thế nào về bản án dành cho vợ mình? Vợ ngài là công chức nhà nước, biết luật phạm luật, xin hỏi ngài có biết không? Giữa đám đông, tôi nhìn thấy vệ Diên, anh ta đối mắt với tôi, ánh mắt đầy thù hận. Tôi hiểu, nửa đầu cuộc đời anh ta thuận buồm xuôi gió, nào ngờ lại gặp phải trận chiến này. Tôi nở nụ cười, một nụ cười đẹp nhất tôi có thể dành cho anh ta. Rồi tôi thầm nói trong lòng, chờ xem, vận may của anh còn ở phía trước đấy. Những lời này, năm đó Đào Phồn Tinh đã từng nói với tôi. Và giờ, tôi trả lại cho họ đầy đủ. Ngoại truyện, vệ Diên, ngày đầu tiên của năm học cấp 3, tôi đã gặp một cô gái. Cô ấy không phải là người quá xinh đẹp, nhưng nụ cười của cô lại rực rỡ như ánh nắng ban mai. Cô ấy tên là Thanh Hiểu. Tôi đã định sau khi thi đại học xong sẽ tỏ tình với cô ấy. Nhưng một sự kiện xảy ra đã khiến tôi cảm giác rằng giữa tôi và cô ấy sẽ chẳng bao giờ có kết quả. Đó là buổi họp phụ huynh giữa kỳ. Tôi và La Thanh Hiểu ngồi chung bàn và mẹ chúng tôi cũng đến dự họp. Trong vài phút đợi cuộc họp bắt đầu, các bạn trong lớp vây quanh ba mẹ mình trò chuyện rôm rả. Tôi và La Thanh Hiểu cũng lễ phép chào hỏi mẹ của nhau. Nhưng mẹ tôi lại sầm mặt, chỉ gật đầu qua loa với cô ấy, vẻ mặt không mấy thiện cảm. Về đến nhà, mẹ lập tức bắt tôi đổi chỗ ngồi. Tôi không hiểu nên hỏi ra mới biết, mẹ La Thanh Hiểu có một quán Malatang trước cổng trường và trùng hợp khi mẹ tôi đi ngang qua, bà vô tình làm đổ bát Malatang, khiến túi xách của mẹ tôi bị dơ. Hai người phụ nữ vì thế mà xảy ra tranh cãi. 10 phút sau, họ lại đụng mặt nhau trong lớp học, chỉ vừa mới cãi nhau xong, lại phải ngồi cùng nhau trong buổi họp phụ huynh, thật đúng là khó xử. Sao lại có loại phụ nữ như thế này chứ, xui xẻo hết sức. Con gái bà ta học hành thế nào? Loại con gái này vô giáo dục, con đừng bao giờ để ý đến nó. Để mẹ nói với chủ nhiệm đổi chỗ cho con. Vậy là lớp thay đổi chỗ ngồi, từ đó tôi và La Thanh Hiểu bị chia cách. Tôi hơi buồn, nhưng không còn cách nào khác. Để giải tỏa, tôi bắt đầu viết nhật ký, ghi lại từng cái nhíu mày. Nụ cười của cô ấy. Sau kỳ thi đại học, La Thanh Hiểu vào học tại một trường khác, còn tôi ở lại thành phố A. Dù khoảng cách xa xôi, tôi vẫn tìm cách liên hệ với cô ấy. Một lần tình cờ, tôi phát hiện cô ấy tham gia nhóm làm thêm. Tôi lập tức tạo một tài khoản phụ, tham gia nhóm, add cô ấy làm bạn và trò chuyện với cô. Từ những câu chuyện xã giao lịch sử, dần dần chúng tôi trở nên thân thiết hơn. Mấy năm qua, tôi chứng kiến La Thanh Hiểu ngày càng rực rỡ, nổi bật hơn. Tôi nghĩ, khi thời điểm thích hợp đến, tôi sẽ bày tỏ tình cảm với cô ấy. Nhưng dường như mọi chuyện không thuận lợi như tôi mong muốn. Lúc thì La Thanh Hiểu có bạn trai, lúc thì tôi lại bận rộn không thể phân tâm. Sau khi tốt nghiệp, La Thanh Hiểu chia tay bạn trai. Tôi nghĩ rằng cơ hội đã đến, ấp ủ trong lòng suốt 1 tháng. Nhưng vẫn không thể nghĩ ra cách nào để tỏ tình. Và rồi, bất ngờ, một người con gái khác xuất hiện trong đời tôi. Đào Phồn Tinh, cô ấy xinh đẹp, điều kiện tốt, được nhiều người mai mối. Nhưng không hiểu sao, cô ấy lại chỉ chọn tôi, còn tốn công sức theo đuổi. Tôi không biết tại sao một người buồn tẻ, hướng nội như tôi lại được cô ấy lựa chọn, nhưng có lẽ vì người giới thiệu đã nói. Chàng trai này rất đơn giản, được giáo dục tốt, chưa từng yêu đương. Dù vẫn còn nhớ La Thanh Hiểu, nhưng trước sức ép của bố mẹ, tôi dần chấp nhận Phồn Tinh làm bạn gái mình. Trong thời gian hẹn hò, cô ấy có hỏi, trước nay anh thật sự chưa từng yêu ai sao? Tôi trả lời chắc nịch, đúng, dù sao thì tình cảm với La Thanh Hiểu chỉ là đơn phương. Tôi và Phồn Tinh thuận lợi đính hôn, nhưng giấy không gói được lửa. Sau lễ đính hôn, Phồn Tinh phát hiện sự tồn tại của La Thanh Hiểu. Cô ấy nổi giận, mắng mỏ tôi không tiếc lời. Anh có biết vì sao em chọn anh không? Vì anh đơn thuần và thành thật, em không muốn bị lừa dối nữa. Tại sao ngay cả anh cũng lừa dối em? Đàn ông không có ai đáng tin cả. Dù đã giải thích rằng gờ tình cảm với La Thanh Hiểu chỉ là chuyện thời niên thiếu, nhưng Phồn Tinh vẫn không nguôi giận, thậm chí còn mắng chửi La Thanh Hiểu. Tôi sợ Thanh Hiểu hận tôi và sợ Phồn Tinh làm ảnh hưởng đến cuộc hôn nhân này. Nhưng may thay, chuyện này sấm to mưa nhỏ, cuối cùng cũng qua đi. Tôi đã nghĩ mình nên buông bỏ La Thanh Hiểu, nhưng mỗi khi nhìn thấy cô ấy hạnh phúc bên bạn trai, trong lòng tôi không khỏi ghen tị. Đặc biệt khi nghe bạn trai cô ấy dùng giọng điệu người nhà bàn chuyện làm ăn của ba mẹ cô ấy, tôi càng ghen ghét hơn. La Thanh Hiểu cái gì cũng tốt, chỉ là gia cảnh cô ấy không tốt bằng Phồn Tinh. Vì vậy, dù ghen tị, tôi vẫn giữ lý trí. Đào Phồn Tinh là người phù hợp với tôi nhất. Ngày Phồn Tinh phát hiện ra lịch sử trò chuyện giữa tôi và La Thanh Hiểu, cô ấy như hóa điên. Cô đập phá nát mọi thứ trong nhà,
đôi mắt tràn đầy sự tức giận và đau đớn. Cô hét lên, anh có tin tôi sẽ phá bỏ đứa bé này rồi ly hôn với anh không? Mỗi đêm, Phồn Tinh mất ngủ, không ngừng gặp ác mộng. Rồi đến một ngày, không chịu nổi nữa, cô tung hết mọi chuyện lên mạng, đổ hết tội lỗi lên đầu La Thanh Hiểu. Để em trút giận, rồi thì em mới có thể ngủ ngon được, cô nói, giọng lạnh lùng. Dù tôi biết cô ấy làm việc tùy hứng, nhưng không thể tưởng tượng nổi cô lại hành động quá mức như vậy. Cha mẹ hai bên đều khuyên cô xóa bài viết, nhưng cô ấy nhất quyết không nghe. Ba vợ tôi tức giận, việc xấu trong nhà không nên truyền ra ngoài. Âm thầm dạy cho nhà họ La một bài học là đủ rồi. Còn làm ầm ĩ như vậy, người ta sẽ nghĩ chúng ta thế nào? Nếu lỡ ai đó bắt được nhược điểm thì sao? Phồn Tinh khinh thường nói, nhà nó chỉ bán lẩu cay, có thế lực gì mà dám nắm nhược điểm con? Nói cũng phải, La Thanh Hiểu hẳn là không dám. Vì thế ba cô ấy không nhiều lời nữa, để mặc con gái. Cho dù như vậy, bố mẹ tôi vẫn không vui. Họ ngầm phàn nàn với tôi, Phồn Tinh làm thế làm gì? Con trai tôi chỉ nói mấy câu với cô gái kia, gì mà kêu là ngoại tình. Mấy người bên ngoài, sinh con ngoài giá thú đâu chẳng có. Vợ người ta cũng không làm thế. Tôi mơ hồ đoán được vì sao Phồn Tinh cực đoan như vậy. Không chỉ có cô ấy, kiểm tra tài khoản của tôi cũng từng kiểm tra cô ấy. Khi cô ấy đi du học, từng yêu sâu sắc một người, đã tính đến chuyện cưới xin. Nhưng người đàn ông đó bỏ rơi cô ấy, quay lại với người yêu cũ. Sau lần bị đả kích ấy, Phồn Tinh phải đi gặp bác sĩ tâm lý. Uống thuốc suốt 1 năm, nói cô ấy hận La Thanh Hiểu, không bằng nói cô ấy hận gã đàn ông từng phản bội mình, còn cả người phụ nữ cướp đoạt tình yêu kia. Tôi hiểu hết nhưng không nói ra, dù sao cô ấy cũng đang mang thai con tôi, nếu lỡ chọc giận cô ấy thì lại ầm ĩ gây gổ. Tôi đặt hy vọng vào La Thanh Hiểu sẽ nuốt giận, nhưng cô ấy lại như kẻ ngốc, cứ luôn tìm tôi. Tôi tiến thoái lưỡng nan, thậm chí còn muốn đưa tiền riêng của mình để bịt miệng cô ấy. Ngay cả Đường Tuyết cũng khuyên tôi, tốt xấu gì cũng từng là bạn học, năm đó cậu thích cô ấy thật lòng, bây giờ bị vợ cậu đối xử tệ bạc như vậy, cậu không thấy day dứt sao? Nhưng tôi có thể làm gì chứ? Phồn Tinh làm ầm lên tôi không thể chịu được. Cuối cùng, La Thanh Hiểu im lặng, tôi như trút được gánh nặng, nhưng tôi không bao giờ tưởng tượng được rằng hóa ra La Thanh Hiểu là một người kiên cường. Cô ấy hành động quyết liệt, thư khởi tố hình sự gửi đến đơn vị công tác của Phồn Tinh. Nhà họ đang nổi phong ba, nếu chỉ bồi thường tiền thì 5-3 vạn, 10 vạn họ cũng có thể đưa ra, không chớp mắt, nhưng trong gia đình có một người có tiền án thì không thể đứng thẳng nổi. Trong cơn giận dữ, cha vợ tát tôi một cái mạnh. Đúng là mắt mù, mới chọn mày làm con rể. Mẹ tôi, thương con, muốn tôi ly hôn với Phồn Tinh. Bà nói, rõ ràng là con gái ông ta sai, ông ta không đánh con gái mình, lại đi đánh con trai tôi. Cưới phải sao chổi như vậy, tôi còn chưa mắng nhà họ Đào dạy con kiểu gì đấy. Nhưng bố tôi lại không đồng tình, việc đã đến nước này, tuyệt đối không được ly hôn. Nhà họ Ảo luôn cao hơn chúng ta một cái đầu, nếu để họ biết mình nợ chúng ta, sau này sẽ không còn cao ngạo nữa. Tình hình không ngừng tồi tệ, mẹ vợ tôi đã nhờ người can thiệp với La Thanh Hiểu, kết quả là bị cô ấy tố giác ngược lại cho bộ phận kiểm tra kỷ luật. Đối thủ chính trị của mẹ vợ nắm lấy cơ hội này làm to chuyện, khiến bà phải về hưu non. Công việc của Phồn Tinh bị đình chỉ và cả gia đình nhà vợ rơi vào khủng hoảng. Tâm trạng sa sút dẫn đến việc bệnh cũ cha vợ tái phát, ông phải vào ICU, cả nhà bôn ba theo ông chữa bệnh, khổ không kể xiết. Tất cả giống như quân domino, La Thanh Hiểu nhẹ nhàng hạ gục quân cờ đầu tiên, những quân còn lại theo phản ứng dây chuyền mà đổ xuống. Cuối cùng làm sụp đổ cả một tòa nhà. Sau biến cố đó, Phồn Tinh hoàn toàn thay đổi. Trước đây, cô ấy là một công chúa kiêu hãnh, giờ lại phải học cách nhìn sắc mặt của tôi, dịu dàng và hiểu chuyện hơn. Nhưng tôi hiểu, cô ấy không còn sự lựa chọn nào khác. Bố cô nằm liệt giường, còn cô thì thất nghiệp, nếu không giữ được hôn nhân này, cô sẽ mất hết. Hiểu thấu tâm tư của Phồn Tinh, tôi lại thả lỏng hơn, dù tan làm về nhà, tôi không còn phải làm việc nhà theo yêu cầu của cô ấy nữa, vì tôi luôn viện cớ tăng ca. Trong thời gian này, mẹ tôi giúp chăm sóc con, còn Phồn Tinh thì muốn nuôi dạy con theo cách của mình. Điều này dẫn đến những mâu thuẫn không thể tránh khỏi giữa mẹ chồng và nàng dâu. Một lần, họ cãi nhau về việc thay tã giấy cho con, mẹ tôi nghiêm nghị nói: phương pháp khoa học gì? Nhà cô dạy con theo khoa học sao? Cô giáo dục thế mà thành công sao? Câu nói ấy chọc đúng vào nỗi đau của Phồn Tinh. Họ cãi vã gần như muốn đánh nhau, còn tôi khóc nức nở trong nôi. Tôi hét lên, đừng cãi nhau nữa, không thấy con khóc sao?
Phồn Tinh đỏ mắt hỏi tôi, Vệ Diên, đó không phải con anh sao? Nó khóc anh không thể dỗ sao? Tôi cảm thấy mệt mỏi, chán nản, đóng sầm cửa lại, tôi bỏ ra ngoài. Thành phố A không lớn, cho dù nửa đêm phố ăn vẫn tấp nập người qua lại. Tôi bước vào một cửa hàng, tivi treo tường, đang phát tiết mục phỏng vấn. Người MC huyên thuyên không ngớt, nói thành phố C bên cạnh có một tiệm Malatang nổi tiếng trên mạng. Tôi liếc qua, kinh ngạc phát hiện chủ tiệm đang đĩnh đạc nói trước màn ảnh là bạn trai La Thanh Hiểu. Anh ta nói, tiệm chúng tôi thì mẹ vợ chuẩn bị đồ ăn, bà vợ nấu nướng, tôi chạy bàn, vợ tôi thu tiền, ban đầu chỉ là muốn thử làm, không ngờ được mọi người ủng hộ nhiệt tình đến vậy. Hiện giờ trong thành phố có 2 chi nhánh, chúng tôi dự định sang năm mở thêm cái thứ 3. Khóe mắt đuôi mày anh ta đều tràn đầy ý cười. Tôi biết đây là sự mong đợi và kỳ vọng cho cuộc sống mới, mà tôi đã rất lâu rồi không nhìn thấy nó trên gương mặt mình. Tôi thẫn thờ ngồi nhìn chằm chằm vào tivi, xem hết chương trình cũng không thấy được người tôi muốn thấy kia. Nhưng mà không cần thấy cũng biết, hẳn là cô ấy sống rất tốt. Đột nhiên tôi nghĩ đến quầy hàng Malatang bị mẹ tôi đánh sập nhiều năm trước. Nếu như mẹ La Thanh Hiểu không bán lẩu cay Malatang thì tốt biết bao. Toàn Văn Hoàn, trên đây là câu chuyện ngôn tình, mối tình lặng thầm đầy biến cố. Tác giả Kiến Vi, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.